bào và sinh lý học tại Đại học Brigham Young. Professor of Cell Biology and Physiology, Brigham Young University, Dr. Benjamin Bickman. Good morning. Vâng, xin chào quý vị. Good morning. Xin chào quý vị đại biểu. I am so happy to be with you. Hôm nay tôi rất vinh dự khi có mặt tại đây được gặp quý vị đại biểu. For the next hour, I'm going to pretend that I am your professor and that you are my student. Và trong vòng 1 tiếng tới, chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi với vai trò. Tôi sẽ là huấn luyện viên, là người hướng dẫn, còn các bạn sẽ là sinh viên của chúng tôi, được không? Of course, I am also a scientist, and that's what I want to speak with you about today, to share with you the newest science. Tất nhiên, tôi cũng là một nhà khoa học, và trong vòng 1 tiếng tới, tôi sẽ chia sẻ với các bạn những thông tin khoa học, những con số mới. And with that new science comes a new number. Và với khoa học mới, chúng ta sẽ có những con số mới. And the newest science shows us that the biggest health problem around the world is poor metabolic health. Với những con số thông tin mới nhất trên thế giới hiện nay mà chúng ta gặp phải, đó chính là tình trạng sức khỏe của chúng ta. Almost half of all adults around the world have a metabolic problem called insulin resistance. Gần một nửa người trưởng thành trên thế giới đang gặp phải vấn đề về chuyển hóa, trong đó có vấn đề đó là kháng insulin. I have devoted my career to understand insulin resistance, and this is what I want to share with you today. This is what I want to teach you as my students. Và tôi đã dành trọn đời cái công việc nghiên cứu khoa học của mình để tìm hiểu về insulin và kháng insulin. Và đó cũng là lý do tại sao ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn thông tin về kháng insulin. Most people are very surprised to learn that in this part of the world, in South Asia and Southeast Asia, poor metabolic health and insulin resistance is very common. Thực ra, chúng ta có thể thấy ở khu vực châu Á, khu vực Đông Nam Á của chúng ta, tình trạng kháng insulin và tình trạng sức khỏe kém do yếu tố có liên quan đến chuyển hóa rất là đáng báo động. Too often, we think that bad metabolic health is only a problem in America, but it's just as worse, or just as bad, if not worse, in Southeast Asia. Thông thường thì chúng ta cứ nghĩ rằng vấn đề về béo phì, vấn đề về bệnh lý chuyển hóa thường gặp ở những người ở các nước châu Âu, ở châu Mỹ như nước Mỹ, nhưng thực tế ở khu vực của chúng ta tình trạng này cũng rất là tệ. But why is insulin resistance so common here? Và câu hỏi được đặt ra là vậy tại sao tình trạng kháng insulin lại rất phổ biến ở khu vực của chúng ta? Especially when in America, people are so much fatter than they are in Southeast Asia. Và đặc biệt trong bối cảnh là ở châu Mỹ hay nước Mỹ, tỷ lệ người béo phì cao hơn rất nhiều so với cả tỷ lệ người béo phì ở khu vực Đông Nam châu Á. In Southeast Asia, people have less fat, but there's more insulin resistance, and it is because of how we store fat. Ở khu vực Đông Nam châu Á của chúng ta, tỷ lệ những người béo phì thì thấp hơn, nhưng tỷ lệ những người bị kháng insulin thì lại cao hơn. Và đó là lý do tại sao chúng ta sẽ tìm hiểu tại sao cơ chế này lại xảy ra. Now, over the time we have together, I'm going to share with you some questions. Và trong cái thời gian mà tôi hướng dẫn và chia sẻ với các bạn ở đây, tôi muốn đưa ra một số câu hỏi để chúng ta cùng suy nghĩ. And I want you to be very good students and pay attention because these are questions your friends may ask you. Và tôi muốn các bạn thật chú ý, những học sinh của tôi, bởi vì khi mà chúng ta có thông tin, và đây là những câu hỏi mà những người bạn, người thân của chúng ta có thể sẽ hỏi chúng ta rất nhiều. So you may talk to your friend and tell your friend that they maybe have insulin resistance, and then your friend will ask you, what is insulin resistance? Có thể chúng ta sẽ nói với những người bạn của mình rằng, cậu có thể bị kháng insulin đấy.
Vậy câu hỏi đặt ra là thế nào là kháng insulin? To understand insulin resistance, let me introduce you to the hormone insulin. Và để hiểu rõ tình trạng kháng insulin, tôi muốn giới thiệu với các bạn một dạng hormone mang tên insulin. Insulin is a hormone that comes from a part of our body called the pancreas. Chúng ta biết insulin là một dạng hormone, nó được tiết ra trong cơ thể của chúng ta từ tuyến tụy. And when our blood sugar levels start to go up, then insulin will be released into our blood in order to bring the blood sugar levels back to normal. Khi mà lượng đường ở trong máu của chúng ta tăng lên, thì insulin nó sẽ tiết ra để làm giảm cái lượng đường huyết của chúng ta. So now that you know what insulin is, now you can teach your friend what insulin resistance is. Như vậy là bây giờ chúng ta đã biết insulin là gì. Vậy thì chúng ta sẽ hướng dẫn, chia sẻ cho người bạn của mình thế nào là insulin ra sao. And so I'm going to bring, here we have a cell, and this could be any cell of the body, muscle cell or brain cell or anything. Tôi xin giới thiệu với các bạn một khái niệm, đó là tế bào. Trong cơ thể của chúng ta có nhiều dạng tế bào não, tế bào cơ, tế bào mỡ, vân vân và rất nhiều dạng tế bào. And when insulin moves through the body, it will come to the cell and it will knock on the door of the cell, and the cell will do something. Và khi insulin nó gõ cửa các tế bào, tức là nó sẽ tiếp cận các cái tế bào, và khi nó gõ cửa và tiếp cận tế bào thì nó sẽ hỗ trợ tế bào để thực hiện một số các chức năng. The most famous or most well-known effect of insulin is to help glucose levels or blood sugar come from the blood into the cells of the body. Và một trong những chức năng chính của insulin đó là nó chuyển hóa đường, hay còn gọi là glucose, ở trong máu của chúng ta trở về trạng thái đường huyết bình thường. However, sometimes the cell stops listening. This is what happens when the cell has insulin resistance. Tuy nhiên, có những lúc thì tế bào nó không nghe insulin, và đây chính là cái tình trạng kháng insulin. And if insulin cannot work very well, then blood sugar starts to go up. Và khi mà insulin không hoạt động hiệu quả thì có nghĩa rằng đường huyết hay nồng độ đường huyết của chúng ta nó lại tăng lên. And as if insulin isn't working well, then insulin goes up. We need more insulin than we did before. Và khi mà đường huyết tăng lên có nghĩa là cái lượng insulin cũng tăng lên, có nghĩa rằng là cái nồng độ insulin nó cao hơn ở mức mà rất là cơ bản của cơ thể cần. So now you teach your friends, when you teach about insulin resistance, you say there's two things to know about insulin resistance. Như vậy khi mà chúng ta muốn dạy hay hướng dẫn người bạn mình về kháng insulin, có hai thứ tôi muốn các bạn cần ghi nhớ. The first is that some of the cells of the body are not responding very well to insulin anymore. Đầu tiên, đó là một số tế bào trong cơ thể của chúng ta nó không đáp ứng đầy đủ với insulin nữa. And the second part is that within the entire body, insulin levels are going higher and higher. Và ở cái yếu tố thứ hai đó là cái nồng độ insulin trong toàn bộ cơ thể của chúng ta sẽ ngày càng trở nên nhiều hơn và nhiều hơn. Now, insulin resistance is a big problem because it contributes to almost every chronic disease. Kháng insulin là một vấn đề rất phức tạp, bởi vì khi mà chúng ta bị kháng insulin, nó dẫn đến nhiều tình trạng bệnh lý. If you have a friend who is worried about heart disease, they should worry about insulin resistance. Nếu mà chúng ta có người bạn bị mắc các bệnh lý về tim mạch, người này cũng cần phải nghĩ đến có khả năng họ đã bị kháng insulin. Also, if you have a friend who is worried about Alzheimer's disease, their brain not working very well, they should also be worried about insulin resistance. Hoặc thậm chí chúng ta có những người thân mà bị mắc bệnh Alzheimer, tức là mắc cái bệnh giảm trí nhớ, thì có khả năng người này đang bị mắc gọi là kháng insulin. Even other problems like infertility are problems also of insulin resistance. Thậm chí các vấn đề có liên quan đến sinh sản, liên quan đến sinh đẻ thì vấn đề kháng insulin cũng có liên quan. However, the most well-known problem with insulin resistance is diabetes. So I want to just talk about diabetes for just a moment.
Tuy nhiên, cái bệnh mà liên quan trực tiếp và phổ biến nhất đối với kháng insulin đó là bệnh đái tháo đường. Thì lát nữa tôi sẽ chia sẻ với các bạn sâu hơn về bệnh lý đái tháo đường có liên quan đến kháng insulin. Usually, when we talk about diabetes, we just talk about blood sugar. Thường chúng ta nói đến đái tháo đường là chúng ta hay nói đến đường huyết, đúng không ạ? Nồng độ đường huyết. And we look at their blood sugar levels going up over time. Và trong trường hợp đấy chúng ta thấy rằng là nồng độ đường huyết của người bệnh luôn luôn cao. However, in order to truly understand insulin resistance, we need to focus more on insulin, not just blood sugar. Tuy nhiên, để chúng ta hiểu rõ cơ chế của kháng insulin thì chúng ta cần phải hiểu rõ cơ chế của insulin chứ không chỉ thuần túy là cái nồng độ đường huyết. And when blood sugar levels are normal, but insulin has to work harder, this is insulin resistance. Khi mà nồng độ đường huyết của chúng ta ở mức bình thường và insulin thì vẫn ở mức cao, điều này có nghĩa rằng là chúng ta đang bị kháng insulin. And it is only when the body becomes very insulin resistant, now the blood sugar levels start to go up, and then we call it diabetes. Và trong trường hợp mà lượng đường huyết trong cơ thể cao, rồi insulin cũng cao, cả hai yếu tố này đều cao, thì lúc đó chứng tỏ rằng cơ thể chúng ta đang bị mắc bệnh đái tháo đường. Now you have taught your friend what insulin resistance is, and your friend may ask you, but how does insulin resistance start? Chúng ta cũng đã chia sẻ với bạn mình về thế nào là kháng insulin. Có thể người ta đặt ra câu hỏi là vậy thì kháng insulin nó bắt đầu như thế nào? And you tell your friend, insulin resistance starts in the fat cells. Và chúng ta hãy nói với người bạn mình rằng kháng insulin bắt đầu từ tế bào mỡ. And then when the fat cells become insulin resistant, it starts to spread the insulin resistance to other parts of the body, like the liver or the muscle or more. Và khi kháng insulin xảy ra ở tế bào mỡ, nó sẽ lan tỏa tình trạng kháng insulin ra các bộ phận khác của cơ thể, trong đó có gan, trong đó có cơ, có bắp, vân vân. However, we still don't know how the fat cell first becomes insulin resistant, and it's all about how the fat cell grows. Thực tế thì chúng ta cũng vẫn chưa hiểu rõ cái cơ chế tại sao lại sinh ra cái tình trạng kháng insulin ở tế bào mỡ. Nhưng một thực tế mà chúng ta biết rất rõ, đó là các tế bào mỡ này vẫn tiếp tục gia tăng. And when insulin is high for a long time, the body becomes more insulin resistant. Và khi insulin trong cơ thể của chúng ta kéo dài trong thời gian dài thì nó sẽ trở thành tình trạng kháng insulin. And when insulin is elevated, fat cells must grow. Và khi insulin tăng lên, có nghĩa rằng là các tế bào mỡ cũng sẽ bắt đầu phát triển. We will talk more about this in just a moment, but if you have a friend who has more fat than they want, you tell them it's because your insulin is too high. Tất nhiên về cái nội dung này tôi sẽ chia sẻ với các bạn trong slide tiếp theo. Nhưng trong trường hợp mà chúng ta thấy có những người bạn mà thừa cân hoặc béo phì, chúng ta có thể nói với họ rằng khả năng nồng độ insulin của bạn là đang cao. And when insulin is high, it can tell our fat tissue to grow through two different ways. Trong trường hợp mà cơ thể chúng ta có tình trạng insulin cao, nó sẽ mách bảo cho cơ thể để tăng tế bào mỡ theo hai cách. Our fat tissue can grow through hypertrophy or hyperplasia. Tế bào mỡ có thể tăng theo hai cách. Một, đó là phì đại các tế bào mỡ, có nghĩa là các tế bào mỡ này nó sẽ tăng ở cái mức kích cỡ gọi là bất thường. Cái thứ hai là nó gia tăng hay gọi là tăng giảm số lượng các tế bào mỡ. If our fat tissue is growing through hypertrophy, that is because every individual cell starts to get bigger and bigger and bigger. Phì đại tế bào mỡ ở đây có nghĩa rằng là với mỗi một tế bào mỡ trong cơ thể của chúng ta, nó bắt đầu lớn lên với cái kích cỡ ngày càng lớn hơn. So in this case, the fat cells are very big. Và trong trường hợp này, các tế bào mỡ nó trở nên rất lớn và rất to trong cơ thể. However, it can be different, where rather than the fat cells growing in size, they can instead grow in number. Tuy nhiên còn một cách thứ hai mà tế bào mỡ có thể tăng lên. Cách trước đó là số lượng tế bào mỡ vẫn giữ nguyên và nó tăng cái kích cỡ. Nhưng cách thứ hai đó là gia tăng số lượng các tế bào mỡ.
And this explains why in Southeast Asia, a person can be thinner than a person in America, but have more insulin resistance. Và đó là lý do tại sao chúng ta quan sát thấy số lượng người thừa cân béo phì ở khu vực Đông Nam châu Á thì ít hơn, nhưng tỷ lệ những người bị kháng insulin lại cao hơn so với nước Mỹ. In fact, this is how fat cells look. Trên màn hình của chúng ta, đó chính là hình ảnh mô tả các cái tế bào mỡ. In fact, this slide is very important, and I want you to share it with your friend. Slide này rất là quan trọng và tôi muốn các bạn ghi nhớ và chia sẻ nó với bạn bè của mình. On the left, you see fat cells of a Caucasian. They're small. There are a lot of fat cells, but they're all very small. Bên phía tay trái của chúng ta là hình ảnh của các tế bào mỡ. Đó là tế bào mỡ của những người da trắng. Các tế bào mỡ nhỏ và dày và nó gia tăng. But on the right side, you see fat cells from a Southeast Asian person, where there are very few fat cells, but all of the fat cells are much, much bigger. Bên phía tay phải của chúng ta là hình ảnh của các tế bào mỡ của những người ở khu vực châu Á của chúng ta. Số lượng tế bào mỡ thì ít, nhưng kích thước của nó thì rất lớn. So on average, someone in America will have more hyperplasia or smaller but more abundant fat cells. But in Southeast Asia, on average, someone will have fewer but much larger fat cells, more hypertrophy. Như vậy, về mặt tổng quan tôi có thể nói rằng đối với cả những người da trắng thì họ có số lượng tế bào mỡ nhiều hơn, nhưng cái hàm lượng insulin của họ thấp hơn. Ngược lại với cả những người dân ở khu vực châu Á của chúng ta, số lượng các tế bào mỡ thì ít hơn, nhưng kích cỡ của các tế bào mỡ đấy lại lớn hơn. And this is a problem because the hypertrophic, the fat cells become very insulin resistant. Và đây là vấn đề chính của cái mà tôi đang chia sẻ. Tình trạng phì đại tế bào mỡ đó là nguyên nhân dẫn đến tình trạng kháng insulin. In fact, it's kind of like a train. Thực ra thì tôi lấy một hình ảnh nó giống như là một đoàn tàu mà chở người. If we have fat cells that can grow through hyperplasia, it's like a train that can keep adding train cars. Hình ảnh của tế bào mỡ với kích cỡ lớn nó cũng giống như là chúng ta cứ nhồi nhét thêm người lên các cái khoang tàu. And every time the train car gets a little big, we just put another train car on. And then when that train car gets full, we just add another train car. And so every passenger is happy. There's plenty of room for everyone. Và khi mà cái một toa tàu này đã đầy rồi thì chúng ta lại nối thêm các toa tàu nữa, và lúc đấy tất cả mọi người đều có thể được lên trên các toa tàu chứa đầy người. However, the hypertrophy fat cells are like a train that can only have one single car. Tuy nhiên, ở một mặt khác, đối với cả tình trạng gọi là phì đại tế bào mỡ thì mỗi một toa tàu là chỉ có một người, hay còn gọi là một tế bào mỡ lớn. And insulin keeps shoving passengers, more and more passengers into the train car, and all of the passengers are very unhappy. Và vì cái không gian của toa tàu thì nó có hạn, trong khi đấy thì cái số lượng người thì mặc dù ít nhưng lại rất là lớn, thành ra là khiến cho cái khoang tàu của chúng ta trở nên chật chội. And because of this, some of the passengers start jumping out the window. Và vì chật quá cho nên một số người đã phải nhảy qua cửa sổ của toa tàu. And this is what happens when the fat cells get too fat. Insulin is trying to force the fat cell to keep growing, but now the fat cell starts leaking fat out. Tình trạng đấy xảy ra là bởi vì insulin nó khiến cho các cái tế bào mỡ tăng dần lên, và khi mà nó đã lớn lên rồi thì nó sẽ rò rỉ các cái chất mỡ này ra vào trong máu. Now, the tissue that suffers the most is the liver. As the fat cells get too fat and they start leaking out their fats, it all starts to go into the liver. Và khi hiện tượng rò rỉ các chất béo vào trong máu, cơ quan bị ảnh hưởng nhiều nhất đó chính là gan, và lúc này nó dẫn đến tình trạng đó là bệnh gan nhiễm mỡ. And because this happens so commonly,
In Southeast Asia, fatty liver disease is the most common liver problem in this part of the world, and it's all a result of fat cells. Bởi vì hiện tượng này rất phổ biến ở khu vực Đông Nam Á của chúng ta. Đó là lý do tại sao con số thống kê cho thấy tỷ lệ những người bị gan nhiễm mỡ ở khu vực Đông Nam châu Á của chúng ta rất là cao. And as the fat accumulates, or as the liver gets fatter, it becomes very insulin resistant. Và khi lượng mỡ đã tích tụ rất là nhiều và trong thời gian dài trong gan, nó dẫn đến cái tình trạng kháng insulin. Now, when the liver becomes insulin resistant, it starts to make different types of fats. Như vậy khi mà insulin trong gan nó trở thành kháng insulin rồi, thì lúc này nó sẽ tạo ra nhiều các cái dạng chất béo khác nhau ở trong gan. And in particular, when the liver becomes insulin resistant, HDL production goes down, and then LDL and triglyceride production goes up. Và khi các chất mỡ ở trong gan tăng lên, nó sẽ làm giảm cholesterol HDL xuống và làm tăng cholesterol LDL cũng như là triglycerid lên. And this is the new number that you've learned about, the triglyceride to HDL ratio. Và đây chính là con số mới mà tôi muốn giới thiệu cho các bạn. Đó là tỷ lệ triglycerid trên HDL. So, after you have taught your friend what insulin resistance is, they may ask you, how can I know whether I have insulin resistance? And you tell them, I have a new number for you. Và khi mà chúng ta nói với bạn bè của mình rằng cậu bị kháng insulin, và người ta có thể hỏi bạn, vậy làm sao tôi biết là tôi có bị kháng insulin? Và đây chính là con số mới và tôi muốn giới thiệu cho các bạn có thể chia sẻ với người bạn của mình. And remember, when the liver